Yak bang ơi, Phúc Mop Day. Welcome to the night vlog here in Saigon. Currently, I'm standing on Ham Nghê Street, which is the city center of this beautiful city. Now, Saigon là một thành phố mà không bao giờ ngủ. I had to say that on TV once. Về cuộc sống của người Việt Nam ở đây. Đây là một thành phố thức ra không ngủ. And now I say it all the time, but basically, any time of the night, you can go around and find people doing something in this city. And if you want to find them, this is the perfect place to be. And these night vlogs are quickly becoming one of my favorite videos to make. By the way, all my videos have subs because I speak a little Vietnamese, a little bit of English. And if you haven't already, hit that subscribe button here. Let's walk around, get some snacks, meet some people, and see what we can find. Let's go. So as you go down Ham Nghê here, heading closer to the walking street, just a lot of activity out here. You got the ladies over here selling bánh tráng trộn and various ăn vặt của con. Ủa, chào em. Hôm nay có khỏe không? Đang đi đâu vậy? À, mua bánh. Ở đây là Grand Castella của Đài Loan đúng không? Ngon quá, ngon quá. Chưa bao giờ ăn ở Việt Nam nhưng mà đã ăn ở Đài Loan. Cực kỳ ngon. Hẹn gặp lại em. Now I slowly make it over here. This is one of the oldest markets in the city. I have quite a few videos in here. The owner slash chef of Anan came out and invited me in. Just came in here to have a basic video. Next thing you know, going up in there. Chào anh. The people in here have to deal with tourists all day. It's not like a bến than where they try to sell to the tourists, but a lot of tour guides will bring people here to see like the old market. Chào chị. Chào, cái gì? Lâu quá. Lâu quá, đúng rồi. Quay TikTok nữa. Khỏe không? Có. Có ra Bến Thành. Mồi up lên vào hôm nay. Here's the thing about social media. Your algorithm only allows you to be seen by so many people. You know, think about how long you scroll. They call it doom scrolling. A lot of people will go and scroll like all day. That's one thing. But other people will take a couple minutes and say, hey, what am I doing? And they only see a certain amount of posts. And generally those posts are the posts that they engage with before that they commonly look at. Therefore, if you follow 1,000 people, you're only going to see a small percentage of that. And for a creator like myself, well, if I'm not getting engagement from you, chances are you're not going to see my content as much as other people that do engage. Sorry for the spiel. It just gets annoying as a creator, which is why I have the Patreon and the email newsletter. If you guys want to be informed, you can sign up below. But that lady back there, just like, oh, I haven't seen you on TikTok in a while. I'm like, I upload every day. What are you talking about? But that's the point. It's not her fault. It's the algorithm. Hello, em bé. Hello, baby. Trời ơi, em bé dễ thương quá. Dạ, cảm ơn chị. Theo văn hóa của Việt Nam, nếu em bé cười thì may mắn. Có cười không? Cười lên, gấu ơi. Oh, hên xui. Bye bye, em bé. I was talking with my buddy earlier today, and unfortunately, hey, chào em. Unfortunately, the videos that I put the most work into usually don't perform as well as videos such as this. We're just walking and talking to people because that's what people want to see. They want to see what the streets look like now. A lot of people haven't been back to Vietnam in a long time or have never been here. You know, I had a singer from America come and I went and introduced him to Vietnamese dishes he'd never heard of. And watching my videos, they get to live vicariously through me, right? So, hey, chào anh. Có khỏe không? Khỏe. How are you? I'm good. Hello em bé. Hello. Có khỏe không? Hello, Cầm tay. Phúc Mập đẹp trai nhất á. Đúng rồi, đẹp trai nhất Saigon. Anh đang đi đâu vậy? Đi mua sinh tố. À, sinh tố hả? Con uống sinh tố nào? Thịt dâu, mặn câu hả? Mặn cầu. À, mặn câu. Yeah. Chú rất thích mặn câu. Ngon quá. Uh-oh. Bringing a whole car down here. Live streaming, bro? Where you live streaming to? Where are you from? I'm from America. Where are you from? I'm from Korea. Korea loves the live stream, man. That's cool. Can I jump in your live stream? Yep. Okay, let's do it. All right, we're jumping on the Korean live stream. Yeah, 안녕하세요. 미국에서 오셨다, 미국에서.
Yeah, I went to Korea 2 times. Two times. Mhm. Con gặp cô. I went to Seoul and Busan. Busan. 감사합니다. So I had a video here before, guys. They have chuy chiên. Ngon quá. Generally, when I eat chuy chiên on the street, I feel a little after because there's a lot of grease with it. But with this one, it's really good. Ê, chào chị, ở đây có bán gì vậy? Bán hủ tiếu. Hủ tiếu hả? Hủ tiếu Nam Giang không? Hủ tiếu xương thịt. Với ai không? Phúc Mập. Phúc Mập. Đúng rồi, cảm ơn anh. Anh tham gia chương trình 2 ngày 1 đêm. Đúng rồi, 3 tập. Con em á, em ngưỡng mộ anh lắm, muốn chụp hình với anh. Cảm ơn nhiều. Anh chụp hình với em and then cho con xem được không? Được. Em chụp Ok, hình. chụp thôi. Alright, Cảm thôi ơn anh. luôn. Yeah, anh tên gì vậy? Em tên Sang. Sang, nice to meet you. Phúc Mập. Phúc Mập. Em chụp hình với Phúc Mập á. Thôi anh chụp đây, chụp cho. Thôi. Cảm ơn, ok anh. Dạ, cảm ơn chị. Cảm ơn. Cảm ơn. Sau đây có hủ tiếu hả? Dạ. Ok, cho Phúc ủng hộ và ăn một tô nhỏ nha. Đâu nhỏ anh Phúc mời anh Phúc. Hủ tiếu. Tối nay Phúc đang đi vòng khu phố này, đang ăn thử hết tất cả. Nhưng mà hủ tiếu này ở đây lâu chưa? Nếu mà ở đây thì hủ tiếu thì mười mấy năm rồi. Mười mấy năm rồi. Dạ, em có bán cơm tấm nữa. Cơm tấm Nhưng mà nữa. em hết rồi. Hết rồi. Tất nhiên cơm tấm là đặc sản của Saigon. Dạ, em Nhiều bán người mấy năm rồi mà buổi trưa mà anh Phúc có dịp á, ở đây rất là đông. rất là đông luôn. Tại vì em bán giá là bình dân. Yep. Cơm bình nhân rất là phổ biến ở đây. Thứ nhất vậy là mình vui vẻ nữa. Chính xác. Nhưng mà anh lấy nón này ở đâu? Này là bên nước người ta tặng. Tăng á? Dạ. Phúc vòng tập gym này. Yeah, today's the day to change your life. Come on. Yeah, very good. Trigger boxing. Đúng rồi, đúng rồi. Phúc thấy anh biết liền nói là ủa. Alright mọi người, hủ tiếu. Đây là hủ tiếu gì anh? Chị nói là không phải là Nam Giang đúng không? Là loại nào? Hủ tiếu xương. Xương. Heo. Thấy có thịt heo trong đây mọi người ơi. Và mì hủ tiếu rất là nhỏ xíu. Mọi người ơi, có cái giá trong đây. Có mì rất là nóng luôn. Nhưng mà tất nhiên đây là hủ tiếu sườn. Sao phải có xương. Đủ nè. Đúng rồi. Nóng quá. Đúng rồi. So một điều là luôn uống thử trước khi bỏ chan vô. Đúng rồi. Trước khi bỏ sốt vô. Anh thấy là vì cái nước lèo phải thử trước, mới nêm vô. lèo khá là ngọt. Ok. Phúc thích ngọt. Người Mỹ ăn rất là ngọt hơn người miền Nam ở Việt Nam. Dạ. Có một quán ăn mà bán hủ tiếu gần nhà của Phúc, nhưng mà vợ không thích tại vì nói là ngọt quá. Nhưng mà Phúc rất thích. Nó là theo khẩu vị của người Mỹ. Ngọt thế. Vậy vợ anh là người Bắc Gia đình của vợ là người Bắc. Mặc dù vợ được sinh ra ở đây nhưng mà gốc Hải Phòng. Bắc không phải ăn ngọt. Đúng rồi. Hai anh mặn hơn. You never know what to expect when you're eating on the street. I mean, it's true of any restaurant, but on the street you really don't know what to expect. I felt so bad. I sat down at some pho places before and I tasted the broth and it tastes like water. There's nothing in there. I'm like, what the heck? This is pho made in Vietnam by Vietnamese and it tastes like this? What'd you cook it with? Nothing? But actually, I am surprised. This place is pretty good. In my experience, a lot of hủ tiếu that I like is sweeter. And this has a sweeter broth, so can't really complain about it. Check out a big piece of xương mọi người ơi. Anh ơi, ở đây một tô bao nhiêu tiền á? Dạ, 35.000 anh. 35.000. Ok. Hợp lý mọi người ơi. But yeah, you get a ton of meat for $1.50. Phúc giải thích cho khán giả biết là khi ăn trên đường không bao giờ biết mong đợi cái gì, không bao giờ biết là ngon hay là dở. Nhưng mà đây rất là nhiều vị, rất ngon. Not disappointed. Good enough to talk about, share with all of y'all. But I'm gonna do one lap because he FaceTimed his daughter, who happens to be a fan, and she's coming up here to take a picture with me. So I told him I'll be back in about 10 minutes. We'll get a picture. But let's get a lap in. One thing I want to share with you guys about the bars in this area.
What street are we on? Huỳnh Thục Khang. Hey, what's up, buddy? Huỳnh Thục Khang and đây là đường gì vậy? Thôn Thất Đạm. One thing to be careful with this street. Gotta watch out for the bars here, man. People get ripped off all the time. Gotta let them know, man. So one thing to be careful with is the bars here. If they have a weird name, okay? They have a weird name, like, I'm not gonna say any names here because I don't wanna get a lot of hate throwing a bar under the bus, but do not go in there and party because it's not what you think. There's a story of an Australian tourist. He came in, he got drunk in a bar, used his credit card, and then I think it was like $40,000 showed up and he was trying to dispute it. And it's like, how did I spend $40,000 on alcohol in Vietnam? That's a hard go in America. You go to Orlando where I used to work at Rock Room, maybe spend $1,000 or $2,000 in the VIP for a bunch of people, but $40,000? So that's why, on top of the seedy things that go on in the bars here, let me just show you real quick. All down here. You need to be very careful, mọi người ơi, because you don't know what's gonna happen. I heard stories of people getting roofied in there and then waking up on the couch the next day with nothing in their wallet. Said they spent it all. Ê, chào em. Gặp lại, đang đi bộ vòng vòng á. Không biết đi đâu nhưng mà đi vòng vòng thêm hy vọng, you know? Hẹn gặp lại. And even worse, now I get recognized. Not that I've ever been there, just get recognized at the front, and then I gotta converse from afar. Không nhám đi vô. No way, buddy. Especially not as a married man. You're not gonna catch me in there. Anyways, just be careful, guys. This place holds a lot of nostalgia because this is where I first brought my chicken. First scene of my first viral video ever was in this parking garage right here. Came in with my chicken and tried to get some cockfighting in with the security guards. Bắt cái gì? Con ghe đó, bác em. Bác. Hey, không nồi. Con nói là sắp sửa nó vô nồi, con gà này sắp sửa vô nồi. And they weren't having it. They didn't know I was joking, but they didn't know what was going on. So it's always fun coming back by here. Ủa? Không muốn đi qua phải nhìn trước. What's up, bro? Khỏe không? Lâu lắm không gặp. I love you, I love you too, bro. This is the city center. This is like trung tâm thành phố where everybody comes. It's a Monday night and it's busy down here, guys. Look at this. Ở đây có bánh mì trên xe luôn. Dạ, chào chị. Hey, chào anh. Xúc xích phô mai mọi người ơi. Dude, cheese on his one. Đi thôi. Cho em đi qua nha. Wow. Busy out here, mọi người ơi. There's not a night now that you can come down here and it's not busy like this, which is great because there's always something going on. And for any of you who follow my channel to learn Vietnamese, you want to learn Vietnamese, you can come down here. You could find somebody and just practice with them because they love practicing English. You can practice Vietnamese, and they're always willing to talk to foreigners that approach like with a smile. It's much easier. But now, you know, a lot of foreigners know to come down here because if you want to avoid the bars, you can come to places like this, just walk around and have a good time. One thing that you will see that kind of blew me away compared to America, right? To give you all a little background, I used to work at a bar. Started at the door checking IDs, moved to bar back, moved to bartender over the years. And one of my jobs was telling homeless people and people selling things to go away. Don't bother the customers. You don't want customers getting bothered like that, right? Now, watch here, watch this.
See how they move away? Hey, chào con. Ủa anh có phải là người nói con chó là con mèo không? Đúng rồi, thật ra đã đương ở đây nói con chó tên là con mèo. Anh Tây ngây thơ với phát hiện chấn động trên đường Nguyễn Huệ khiến cộng đồng mạng Việt Nam nâng tầm kiến thức. Con mèo. Con mèo. Một con chó tên là con mèo. Chính xác. Con có khỏe không? Dạ khỏe. Không phải là con mèo, đó là con chó mà. Không xem video, là cái con mèo này. Trời ơi, làm gì với mặt của con này? Đẹp trai. Đẹp trai. Yes. Trời ơi, mọi người ơi, đây là con mèo đẹp trai nhất mà Phúc đã từng thấy. Trời ơi, quá đẹp trai. As I was getting into, look at these poodles over here. Trời ơi, hai con mèo luôn. Mèo đó dễ thương không? Quá dễ thương. Dạ. Dạ. Ồ, đâu biết gì đâu. Con chuột hay là cái gì? Bé nè. Bé nè. Bé nè. Trời ơi, mọi người ơi, nhìn con rắn này. Thật ra bằng tiếng Việt là con chan đúng không? Ô, cái gì đó? Ôi, ướt quá. Khỏe không em? Good to see you again. Lâu lắm không gặp hả? Trời ơi. Ở Mỹ không bao giờ thấy con nít chạm vào con ran. Sợ quá. Không sợ gì đâu. Trời ơi. Đúng rồi. Chào em. Trời ơi mọi người ơi. Look at this snake. Con có cầm không? Vui quá. Con có cầm nó không? Nặng không? Can never get a topic in down here because it's always meeting people and saying hi. But one thing I wanted to say is, you saw that lady running away. Well, technically the food is not allowed to be sold down here. They're not allowed to be here selling food, yet you will always see them. And then when they see the security or whatever coming, well, they run away like that. Now listen, here's the thing. My job in America, I had to shoo people away from selling things. But when my wife had a one-year here, she explained something to me. I said, why do you let people come and sell lottery tickets and gum to your customers, selling peanuts and mangoes or keeping them from eating your food? She said, because they're Vietnamese. We're Vietnamese. We're a community. We support each other. And that really caught me. That is one thing that I love about Vietnam, is that they are a community and they look at each other. And for the most part, this isn't true of 100% of any population, but for the most part, they want to take care of each other. So I like that. Hey, chào em, khỏe không? All right, mọi người. So you come down here, you have the bánh tráng nướng, the Vietnam pizza. Chào cô. À, cô mập á? Con mập. Đúng rồi, đúng rồi. Dạ, cảm ơn cô. Trời ơi, con... Trời ơi, anh đi đâu? Anh đi qua Mỹ mới về đúng không? Mấy tháng, sao mà em biết được? Trời ơi, em có theo dõi Facebook mà. Cảm ơn nhiều em. You know, there's always things changing here, always new stuff. I do remember this one. Anh Ngoan, chào chú. Hello. Chào mọi người. Dạ, chào em. Em có khỏe không? Khỏe. Rất thích bộ của em. Dạo này bán được không? Dạo này bán cái gì? Bán bên kia. À, ở bên kia, đúng rồi. Bán nhiều không? Khách nhiều không? Bánh cái gì? Bán phở. À, bánh phở. Dạ có. Rất thích. Em năm hả? Trời ơi, ăn rất là nhiều phở. So I promised the guy over at Hủ Tiếu that I would come back over here. Dạ, chào con. Tối nay con có khỏe không? Dạ, rất vui được gặp con. Con tên gì vậy? Chào chú Phúc. Chào con, mới nói chuyện xong trên điện thoại đúng không? Dạ. Yeah, rất vui được gặp các con. Nice to meet you. Nice to meet you. It's so nice to meet you. Thank you for watching. Thank you for saying hi. It's getting late. Let's get one more snack. Try it out. And then we can get out of here. So right over here, mọi người ơi, thịt nướng, cơm lam. You might have seen that video where I brought a fan from Australia to try some with me. Nhưng mà không ăn đồ ăn bình thường. Oh. Ngon không? Hey, what's up, bro? Ủa?
Con chua mà đâu? Không có. Đi công việc rồi, chủ nhiệm. Okay. Good to see y'all. Yeah, ăn ở đây. Nhưng mà đây là cái gì? Đây là nem nướng Nha Trang à. Ok, cái này là Còn đây là một viên Thái Lan à. Thái Lan. Thịt Cái nướng này. mai. Còn đây là thịt nướng mật ong à. Thịt nướng này nè, với mật ong đúng không? Dạ, thịt nướng mật ong nha. Một cái, I guess, thịt nướng. Ở đây ngon quá, ướp vị rất là hay. The marinade, very sweet. Something you would expect at like a cơm tấm spot, where it's just, there's so much flavor in the meat alone, you don't have to dip it in their sauce. You can still dip it, but you don't have to. And of course, don't forget to get the kimchi in when you can. All right, mọi người, that wraps up our night vlog here. Thank you so much for tuning in. I hope you enjoyed it. If you haven't already, follow on social media because I have plenty other videos for you to check out. If you're trying to learn Vietnamese, well, guess what? I teach it. You can check out the link for my Patreon down below. And if you haven't already, check out the merch as well. Got the Phuc Mop Vlog shirts and the Tôi Không Biết Vietnamese shirts. If you enjoyed today's video, make sure you subscribe to the channel. And even more than that, check out this video here. Trust me, you're gonna enjoy it. Hẹn gặp lại and chúc mừng Nam ơi!